mời các bạn nghe ông già lãng tử, ca sĩ internet, ca bài ca dụng cổ Lương Sương Bá. Trên nẻo về Nam Sơn, nhớ ai lầm nát tan quả đứng dưới cầu. Ôi muôn mối tơ dương, em ơi còn gì nữa đâu, mong với đời hết rồi, muôn đời khổ thấy nhau, kéo khăn lao lệ sau. Em quá bước sang ngang, mong tình đã tan, duyên số dơ dàng, tội dính duyên đôi ngã anh. Về vợ gió mây, anh đài ơi từ đây muốn gặp nhau ngay ở nơi Nam Sơn tiểu lộ, vì xác thân anh đã vùi sâu nơi đáy mộ quang tàn. Em hãy rưới giùm ảnh lệ thăm đôi hàng, tình của ta là nước bèo đôi ngã giữa dòng đời, chưa hợp đã tan sau buổi cầu hôm tại chúc gia trang. Anh trở về quê với một mối tuyệt tình, hỏi lá lá rơi còn hỏi trăng thì trăng đã say bấm. Anh tiếc ba năm qua với chuỗi ngày đầy thơ mầm đã được gần em nơi cửa không sân trình. Anh tự trách mình sao quá đôi vô tình, có những khi dài kề gối giữa mà anh vẫn ngỡ em là bằng hữu kim lăng. Có về đâu em là gái cài Nam Trăng, gặp anh lại để sầu để khổ. Duyên ngọc bích với mấy lời vàng đã là cả giấc mầm tình vàng dơ từ đây. Em ơi duyên ngàn dặm kiếp này thôi đã lỡ, mấy xuân thừa sớm rành nở trầm ai. Gượng kêu lên ba tiếng chúc anh đài vuông khăn trắng máu hầm đà nhuộm đó. Từ chút giá trang khi sự tình đã tỏ, anh trở về quê dò dò chốn thơ phầm, nhìn vuông khăn mà suối lệ tuôn dầm. Bởi ba năm qua em không hề thổ lộ, nên giờ này đành phải chịu lìa tan. Tiếng anh về qua bức màn loáng, anh còn trông thấy lệ nàng vương phé mắt. Anh đại ơi đừng than đừng khóc, vì lần chia tay là vĩnh biệt nhau rồi.
dừng lại bên đường. Tớ liễu sầu mãi cũng rủ người mơ màng, liễu dung ơi năm xưa cùng ai gặp gỡ giữa nơi này. Bé liễu làm nhang thế rồi ngày em nát lòng cất bước sang ngang, là ngày anh đã vùi thay dưới ba tấc đất. Trước khi xua tay nhắm mắt anh còn gắng gượng kêu lên ba tiếng chốt: anh Đài, anh Đài ơi, anh cậy nhờ người trả lại vuông khăn mưa máu tươi đắp tạ lương nhân. Duyên đã lỡ xin hẹn chờ kiếp khác, rồi đây đêm qua chúc sẽ vang lần tiếng nhạc em gạt lệ sầu, để cất bước du quy em xót thương người bác số hải dừng kiểu qua bên năm hoàng mồ. Anh Đài ơi, nghĩa gối chăng không cùng ai dẹn niềm phố phố, thì anh đành cam chôn lấp mối hận tình nỗi tiếu lộ Nam Sơn.